Hello, xin chào tất cả các bạn lại trở lại với channel Tô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Thì trên tay mình đây ngày hôm nay là một bức tranh về một chú vẹt rất là đẹp và trên đầu chú có những chiếc lông rất là ngộ nghĩnh và dễ thương. Và chúng ta hãy cùng nhau lên màu cho chú vẹt này thật là xinh đẹp và đầy màu sắc nhé. Và các bạn theo dõi mình cái video hết video này để xem những bước mình tạo ra cho chú vẽ tô màu cho chú vẹt này nó đẹp như thế nào nhá. Để bắt đầu với cái phần đầu của chú vẹt này thì mình sẽ sử dụng cây bút chì màu đỏ này để tô màu cho cái phần đầu của chú vẹt này, bộ lông phía bụng nhá. Giờ tô hết cái phần bụng này là bằng màu đỏ nha mọi người. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu các cái màu khác nhau để tô màu cho cái phần mào của chú chim này nhé. Đầu tiên là mình sẽ sử dụng màu xanh dương để tô màu cho cái phần lông mào đầu tiên này. Một phần màu xanh ở cái phần cánh này nhé. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu vàng để tô màu cho cái màu lông thứ hai nhé. Cái màu thứ hai và cái lông cánh thứ hai này, mình sẽ tô cho con chim này, con vẹt này có đầy đủ các cái màu sắc để cho nó trở nên sinh động và đẹp mắt hơn nhé. Tiếp theo là màu xanh lá cây nha mọi người. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng màu hồng cho cái phần màu thứ 24 này nhé.
Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu cam để tô màu cho cái phần màu tiếp theo. Đây là một con chim đầy đủ các cái sắc cầu vồng. Tiếp theo là màu mình sử dụng màu tím. Tiếp theo là cái cánh màu cam cho mọi người. Và cái màu lông đuôi này cũng thế, sẽ được tô các cái màu mà chúng ta yêu thích. Các bạn cứ thoải mái để tô các cái màu lông yêu thích cho chú vẹt này. Bởi vì các bạn nó không gò bó cái sự sáng tạo cho cái màu sắc khi các bạn tô màu cho những cái này của mình. Và cái màu sắc mình đã tô màu cho rất nhiều các cái màu sắc khác nhau. Đấy, với cái phần cánh này thì mình sẽ sử dụng cái màu vàng để tô màu cho cái phần cánh này để nó nổi bật hơn cái phần nổi bật hơn cho cái màu sắc của cái màu đỏ này nhé. Tiếp theo thì mình sử dụng màu đỏ để tô màu cho cái phần cánh ở phía bên nhé. Và cái bộ lông phía sau này thì chúng ta sẽ sử dụng các cái màu sắc khác nhau nhé. Màu hồng, màu đỏ, màu tím này. Cái như màu hồng này. Màu đỏ. Và với cái mỏ này thì mình sẽ sử dụng màu cam để tô màu cho cái mỏ của chú vẹt này nhé. Đó. Và tiếp theo là cái phần cho cái cây này. Cái thanh ngang này thì mình sẽ sử dụng màu nâu để tô màu cho cái thanh ngang mà con vẹt này đứng nhá. Tiếp theo thì với cái đôi chân này thì mình sẽ sử dụng màu nâu nhẹ hơn để tô màu cho cái chân của chú vẹt này. Và mình đã tô màu xong cho cái bức tranh chú vẹt đa màu sắc này. Cảm ơn các bạn đã xem hết video ngày hôm nay của mình nhé. Nhớ like và subscribe cho kênh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.